为给心上人柳妃出气，姚胜买通所折服的众人情不自禁为萧炎奉上。罪人暗算投降后，仍被实力强劲的王入四方阁大会现场，目睹四大尊者决定在血坛提升实力后，便去找封尊者。Thời gian trôi qua, không lâu sau, Tiêu Viêm đã ngồi trên một đỉnh núi và bắt đầu tiến hành tu luyện. Rất nhanh, thủ ấn trên tay cũng cấp tốc biến đổi, nương theo thủ ấn trên tay Tiêu Viêm khẽ động, trên người anh ấy, màu xanh rất nhanh đã bao trùm. Ngay sau đó, trước ngực Tiêu Viêm, 3 giọt máu được bao trùm bởi hỏa diệm xuất hiện. Nhìn thấy nó, 3 người bên ngoài cũng giật mình, họ lập tức nhận ra đây chính là máu của Thiên Yêu Hoàng. Nhìn nó, Mộ Thanh Loan nói, màu sắc nồng đậm thế này, xem ra đây ít nhất cũng là đấu tôn của tộc Thiên Yêu Hoàng. Nghe lời này của Mộ Thanh Loan, Phong Tôn Giả cũng khẽ thở phào gật đầu đáp, may khi nãy không bị điều tra ra, nếu không thì phiền phức rồi. Hai vị, cổ hoàng huyết tinh đã bị bức ra rồi, sao Tiêu Viêm vẫn chưa tỉnh lại vậy? Hình như cổ hoàng huyết tinh không chỉ có 3 giọt này, trong cơ thể hắn vẫn còn nữa. Làm sao bây giờ? Cách giúp hắn bây giờ chỉ có trục xuất cổ hoàng huyết tinh trong cơ thể ra ngoài mà thôi. Cách đó không được, có lẽ cổ hoàng huyết tinh đã hòa vào trong cơ thể hắn, cứ xem tình hình thế nào đã. Theo ánh mắt họ nhìn về phía trước, cơ thể Tiêu Viêm lúc này đã bắt đầu xuất hiện dao động. Không những thế, năng lượng xung quanh nơi này cũng bắt đầu trào dâng, trên mặt đã bắt đầu nứt ra từng mảng lớn màu đỏ sậm. Giờ khắc này đây, mang theo cỗ chiến ý mãnh liệt, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: "Ta không tin ta có thể tinh luyện ra ngươi mà còn không thu thập ngươi được." Dứt lời, Tiêu Viêm liền để năng lượng tới từ 3 giọt máu đi vào cơ thể, rồi hợp lại với 2 giọt máu trước đó và vây nhốt nó trong một cái hỏa đỉnh ngưng tụ từ hỏa diễm. Sau đó, Tiêu Viêm bắt đầu luyện hóa cùng lúc 5 giọt máu của Thiên Yêu Hoàng. Rất nhanh, 5 giọt máu kia từ trong hỏa đỉnh từ từ thu liễm lại, năng lượng rất nhanh đã hóa thành một dòng chảy, bắt đầu tản ra bên trong cơ thể Tiêu Viêm. Thế nhưng, khi năng lượng đi vào, ngay lập tức Tiêu Viêm liền cảm thấy khó chịu. Nhất thời, ở bên ngoài, một cỗ hỏa diễm màu đỏ sậm cũng liền trào dâng, da thịt Tiêu Viêm cũng dần nứt ra nhiều hơn. Chứng kiến Tiêu Viêm như vậy, Mộ Thanh Loan giật mình nói: "Hắn ta đang hấp thu cổ hoàng huyết tinh sao?" Nghe thế, Phong Tôn Giả khẽ gật đầu. Ông có cảm giác thực lực của Tiêu Viêm dường như đang tăng lên. Rất nhanh, cước bộ khẽ động, ông liền đi tới trợ giúp. Tuy nhiên, Mộ Thanh Loan rất nhanh đã cản lại, thanh âm vang lên nói: "Lão sư, cơ thể Tiêu Viêm đang trong thời kỳ bão hòa, nếu như có năng lượng khác tham gia vào hắn sẽ trực tiếp nổ tung. Làm cách nào bây giờ? Nếu tiếp tục như vậy, hắn rất có thể sẽ nổ tung. Lão sư, đành phải chờ hắn thôi. Nếu như một lát nữa không có biện pháp nào thì ta đây cũng chỉ có thể ra tay." Nghe vậy, Mộ Thanh Loan khẽ gật đầu rồi lẩm bẩm, trong lòng nàng cũng thầm mắng Tiêu Viêm một cái. Theo ánh mắt của nàng nhìn ra xa, thân thể của Tiêu Viêm càng lúc càng bành trướng, màu đỏ sậm đã ngày càng lan tràn, những vết rách ngày càng rõ rệt. Bên trong cơ thể, từng luồng năng lượng không ngừng đi vào từng mạch máu, khiến nó giãn ra một khoảng lớn và chạy khắp toàn bộ ngóc ngách. Chứng kiến chuyện đó, bàn tay Phong Tôn Giả dâng lên, một cỗ lốc xoáy lặng yên xuất hiện. Thế nhưng đúng vào lúc này, cơ thể Tiêu Viêm lại bất chợt phát sinh biến hóa. Trong nháy mắt, Tiêu Viêm đã không chịu được nữa, hắn ngửa mặt lên trời rồi gầm lên một tiếng. Nhất thời, hai cánh Thiên Yêu Hoàng xòe ra, một tầng năng lượng màu đỏ sẫm mang theo cỗ khí tức khủng bố theo đó cũng bạo phát. Nhìn thấy hai cánh xuất hiện sau lưng Tiêu Viêm, Mộ Thanh Loan giật mình nói: "Đây là Thiên Yêu Cốt Dực sao?" Nghe vậy, Phong Tôn Giả gật đầu đáp: "Không sai, năm xưa ta cũng không ít lần gặp mấy tên lão yêu quái trong Thiên Yêu Hoàng tộc thi triển. Hắn ta chẳng lẽ đã lấy mạng một tộc nhân của Thiên Yêu Hoàng tộc?" Dứt lời, Mộ Thanh Loan cùng Phong Tôn Giả và Lâm Diễm ánh mắt lại một lần nữa tập trung vào Tiêu Viêm. Theo ánh mắt họ nhìn ra xa, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng gầm lên một tiếng, năng lượng khủng khiếp đột ngột bạo phát, rồi bay thẳng trời cao phá tan đi phong ấn bảo vệ mà Phong Tôn Giả tạo ra dưới ánh nhìn kinh ngạc của ba người. Cũng vì năng lượng tỏa ra quá kinh khủng mà ngay cả Lâm Diễm cùng Mộ Thanh Loan đứng gần đó cũng bị thổi bay. Không lâu sau, luồng năng lượng kia mới từ từ thu liễm lại, những vết rách màu cam nóng cháy trên khuôn mặt Tiêu Viêm cũng dần tan biến. Thế nhưng một lát sau, năng lượng kinh khủng kia nó vẫn khiến cơ thể Tiêu Viêm run lẩy bẩy. Thoáng vài giây trôi qua, cuối cùng Tiêu Viêm cũng tỉnh táo lại. Rất nhanh, Phong Tôn Giả đã tiến lên, thanh âm vang lên nói: "Trước tiên, ngươi thu hồi cốt dược lại đi, sau này nhất định không được sử dụng nó." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu rồi liền thu cốt dược sau lưng mình lại. Thế nhưng, chưa để Tiêu Viêm nghỉ ngơi, Phong Tôn Giả đã gấp gáp hỏi: "Tiểu tử, xem ra ngươi đã không sao rồi, bây giờ ngươi có thể cho ta biết lão sư của ngươi đang ở đâu không?" Nghe thế, bàn tay Tiêu Viêm siết chặt lại đáp: "Phong lão chắc hẳn cũng biết một số việc của lão sư làm khi xưa rồi. Lúc hắn gặp chuyện thì ta lại không ở đó, lúc trở về ta hỏi Hàn Phong thì hắn nói lão sư ngươi luyện đan bị cắn trả mà qua đời. Thế nhưng ta không tin, một thời gian sau Hàn Phong mất tích tại Trung Châu, ta mới hiểu chuyện này đối với tên kia chắc chắn có quan hệ." Đúng vậy, lão sư năm đó đích thật là bị Hàn Phong làm hại. Cái gì? Thật không ngờ tên kia từ một hài nhi bị vứt bỏ được Dược Trần nuôi lớn lại phản bội như vậy. Cái gì? Lão sư? Người nói Dược Trần đó chính là vị các chủ tinh vận các Dược Tôn Giả trước giờ chưa từng xuất hiện hay sao? Ở bên cạnh, Tiêu Viêm nghe vậy cũng sững sờ vô cùng. Thấy thế, Phong Tôn Giả bồi hồi chậm rãi nói:
Tinh Vận Các do ta và Dực Trần cùng nhau tạo nên, thế nhưng hắn không thích làm việc này, thế nên mọi thứ đều do ta quản lý. Tuy sau đó hắn mất tích, thế nhưng vị trí các chủ vẫn còn ở đó. Nghe thế, Tiêu Viêm gật đầu, anh ấy không ngờ rằng lão sư của mình còn có thân phận là các chủ của Tinh Vận Các. Còn Phong Tôn Giả, nói xong, ông hít sâu một hơi, nắm chặt tay quát. Không nói cái này nữa, đợi khi ta trở về, ta sẽ phát lệnh truy nã Hàn Phong, ta nhất định sẽ cho hắn phải thống khổ. Phong lão, cái truy nã ấy xem ra không cần nữa. Dứt lời, Tiêu Viêm liền lấy bình ngọc đựng linh hồn Hàn Phong ra. Vừa hiện ra, Hàn Phong đã nhìn Tiêu Viêm quát. Tiêu Viêm, đến cùng thì ngươi muốn như thế nào mới buông tha cho ta? Thấy vậy, Phong Tôn Giả giật mình nói. Hàn Phong, là ngươi sao? Dứt lời, thân hình ông liền từ từ bay lên, một cỗ năng lượng mạnh mẽ bạo phát. Nghe thế, linh hồn kia cũng giật mình quay đầu lại, vừa nhìn thấy Phong Tôn Giả, Hàn Phong đã sợ hãi lập tức quay đầu bay đi. Thấy thế, một cỗ năng lượng trên người Phong Tôn Giả bạo phát. Ngay sau đó, một cỗ hấp lực liền xuất hiện rồi thu Hàn Phong trở về. Lúc này, sắc mặt vị lão nhân kia đã trở nên lạnh lùng, một luồng sắc khí tỏa ra. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng phải kinh ngạc. Còn Phong Tôn Giả, rất nhanh, bàn tay đưa ra, ông liền bóc cổ linh hồn tên kia và xách lên quát. Ngươi lại dám ra tay cả với lão sư của ngươi đúng là không bằng cầm thú. Nhìn ánh mắt âm hàn đầy sắc khí của Phong Tôn Giả, Hàn Phong sợ hãi đáp. Tha cho ta, mọi chuyện đều do mấy tên hồn địa kia ép ta mà thôi. Hồn địa sao? Dứt lời, nghe cái tên này, sắc mặt Phong lão cũng hơi đổi. Thấy thế, Tiêu Viêm đáp. Phong lão, cái mà hồn địa cần đúng là lực lượng linh hồn của lão sư. Quả nhiên có quan hệ với bọn vương bát đản này. Dứt lời, ông bóp chặt cổ Hàn Phong rồi quát. Tên phản nghịch này không thể giữ lại. Lời nói vừa dứt, mang theo lửa hận trong lòng, Phong Tôn Giả liền một tay ném thẳng linh hồn tên kia, bắn mạnh vào ngọn núi gần đó, khiến một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Thấy vậy, Tiêu Viêm vội ngăn ông lại nói, Phong lão từ từ đã, chúng ta cần Hàn Phong dẫn đường dẫn tới hồn điện để tìm lão sư. Nghe thế, Phong Tôn Giả gật đầu đáp, có lẽ hồn điện quan tâm tới năng lực luyện đan của Dực Trần. Năm đó, ta từng nghe được tin hồn điện là một kế hoạch khổng lồ, cần rất nhiều luyện dược sư có năng lực xuất chúng. Trong cuộc đại chiến ở động phủ viễn cổ năm xưa, ta cùng với Dực Trần giao thủ với hồn điện, có lẽ lúc đó Dực Trần đã bị hồn điện chú ý. Động phủ viễn cổ sao? Đây cũng là một việc lâu lắm rồi, trận chiến đó có không ít đấu tôn trở đi quy tụ. Dứt lời, Phong Tôn Giả một lần nữa dùng hấp lực thu Hàn Phong lại, rồi quát, Dực Trần hiện đang bị giao ở nơi nào? Ở Tây vực Trung Châu có một tòa thánh tên là Minh Thành, ở đó có một phân điện của hồn điện, Dực Trần đang bị giam ở đó. Minh Thành sao? Không nghĩ tới hồn điện cũng có phân điện ở chỗ ấy. Tòa phân điện này có mấy tên tôn lão? Chỉ có một. Ngươi cho là ta đối với hồn điện không biết tí nào sao? Phân điện hồn điện, cho dù không đông thì cũng có 2 tên tôn lão trấn thủ, huống chi còn là nơi giam giữ Dực Trần, xem ra tả tâm của ngươi vẫn còn lớn lắm. Thì ra là vậy, thiếu chút nữa ta đã bị tên hỗn đản này lừa gạt. Cứ thu hắn vào đã, sau này có lẽ còn có chỗ dùng. Nghe vậy, Tiêu Viêm như cũ liền thu Hàn Phong vào trong một cái bình ngọc. Làm xong, Tiêu Viêm nhìn về phía trước nói, Phong lão, bây giờ nên làm gì? Việc này không thể lỗ mãng, cũng không thể truyền ra ngoài, ta sẽ phái người đi Minh Thành tìm hiểu trước. Như vậy, chỉ có thể chờ rồi. Yên tâm, ở Trung Châu này, người có thuật luyện đan có thể sánh ngang với Dực Trần cũng không nhiều, hồn điện sẽ không dễ dàng động đến hắn đâu. Ta sẽ về Tinh Vận Các, trước sau đó sẽ bắt đầu điều tra hồn điện. Người thì sao? Ta muốn đi tới trung tâm của Trung Châu, đan hội của đan tháp cũng chỉ còn có 1 năm, ta cần tham gia cái đó. Đan hội sao? Dứt lời, Phong Tôn Giả khẽ cười nhẹ nói, như vậy cũng tốt, nhớ cảnh năm xưa Dực Trần lăn lộn để đạt quán quân, đúng là không thể quên. Người thân là đệ tử của hắn, tất nhiên không thể làm mất thanh danh của hắn được. Hơn nữa, 10 người đứng đầu của đan hội sẽ có tư cách được lấy Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa, có lẽ người sẽ cần nó. Ngươi hãy cầm lấy cái cổ ngọc này, ngày sau ta có thể dựa vào nó mà tìm được ngươi. Hơn nữa, nếu như ngươi có cái phiền phức gì mà giải quyết không được thì hãy bóp nát nó, ta sẽ có cảm ứng. Đa tạ Phong lão. Dực Trần có thể đem bí pháp đó giao cho ngươi thì đã đủ thấy hắn coi trọng ngươi như thế nào. Yên tâm, khi trở về ta sẽ liên hệ một ít thế lực giải cứu Dực Trần. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, ánh mắt ngập tràn chờ mong. Còn Phong Tôn Giả vỗ nhẹ vào Tiêu Viêm, ông nói, được rồi, thời gian cấp bách, ta cũng không lưu ngươi lại, ngươi hãy nhớ kỹ là nên cẩn thận lại một chút. Dứt lời, ông liền dẫn theo Mộ Thanh Loan rời đi khỏi nơi này. Đến đây thì hết tập 105 phần 5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.